Hello cả nhà, chào mừng mọi người đến với bài số 18 và ngày hôm nay chúng ta sẽ đi vào dạng causes effects. Thực ra nó là sao đi sao lại của dạng causes solutions này hoặc là problem solutions. Problems thực ra nó là cái effect xấu đúng không? Thế thôi. Hai khổ thân bài vẫn viết giống hệt. Causes mình sẽ đi tìm là từ cái gì này, cái gì khác nữa, ai khác nữa đúng không? Còn effects nó sẽ là gì? Đúng không? Mình sẽ tìm effects ở tầng này nó ảnh hưởng đến ai khác nữa không? Ở tầng kia ảnh hưởng đến ai khác nữa không? Kiểu kiểu như vậy. Đã xong đúng không? Mở bài viết đơn giản thôi, chung chung một tí cũng được, còn nói rõ ràng cũng không sao đúng không? Anyway, so đề bài như sau: It is observed that in many countries not enough students are choosing to study science subjects. What are the causes? Mọi người thấy không? Số nhiều luôn đúng không? What are the causes? Mình nên trả lời số nhiều. What are the effects on society? Mà nhớ là phải tầng society đúng không? Nên trong cái bài này thì nó kỹ hơn rất là nhiều, nó tập trung đúng vào cái tầng là society. Vậy thì mình sẽ phải đi vào cái đấy. Okay. So it is true that there's a lack of students majoring in science related fields. This could be attributed to a number of factors, and it could affect humans' quality of life and the economy of a country. Mình đưa luôn ra quality of life, society, economy, society đúng không? Đó, những cái nó rộng ra một tí. Anyway, so chúng ta sẽ đi vào với cả phần đầu tiên. So there are two main contributors. Mọi người nhớ cái câu này đúng không? Causes, viết đơn giản này thôi. There are two main contributors to the shift away from science subjects among students. In developed countries, science has already been prioritized over decades. Những cái nước phát triển, chúng nó phát triển cái này cả chục năm rồi, đúng không? Nhiều chục năm rồi. Which has produced an abundance of people working in a field of science or in the science field. Rõ ràng abundance là nhiều quá này, nó thừa ra thì sao đúng không? Ở trong đây á, tức là nó làm thừa ra này, nhưng mình thấy cái kết quả thừa ra này á, nó còn có kết quả xa hơn nữa, do nó mình không lấy ví dụ. Chứ còn nếu không mà một cái chém cái ví dụ vào đấy cũng được, tại vì khi mình nhắc đến thừa ra này rồi á thì actually làm cho người ta không muốn học nữa đúng không? Nhưng thừa ra nó phải có cái lý do gì chứ, tức là mình thấy cái chữ thừa ra này vẫn chưa làm cho người ta thật sự như kiểu không muốn học cái đấy. So cái câu của mình tiếp tục đấy chứ: This surplus renders this domain fiercely competitive, discouraging youngsters from choosing to study it. Tức là nó rất là competitive, fiercely competitive, tức là competitive đến cái mức kinh khủng đó đấy, làm cho youngsters như kiểu không dám lựa chọn để học cái đấy nữa, bởi vì làm công việc mà làm đúng không? So đây chính là cái lý do này. Nhưng mà khi mình đưa ra kết quả xa hơn rồi thì mình thấy khá là dài rồi, do đó mình không lấy thêm ví dụ nữa thôi. Okay. On the other hand, in underdeveloped and developing nations, it is wiser for the government to invest in the tourism industry, which yields immediate results. Rõ ràng đúng không? Các nước kém phát triển hoặc các nước đang phát triển như Việt Nam mình thì invest in cái ngành này này, nó mang lại kết quả rõ ràng luôn. Xây cái chỗ chơi hôm trước hôm sau có người chơi, có tiền đúng không? Nó không giống như science. So đấy là lý do đúng không? Nước phát triển thế như này, nước không phát triển thế như thế kia. Đây là mình phân các tầng ra để mình nói cho rõ, chứ không phải nước nào giống nước nào. Đâu phải nước nào cũng thừa nhân công trong cái ngành science đâu, đúng không? So the tiếp tục từ này đúng không? Proliferation of lucrative jobs created to cater for increasing demands for tourist activities has attracted a large proportion of young people in these countries, which explains the dearth of students in science majors. Tức là the dearth of, tức là sự thiếu hụt đi. Người ta đi học, đi vào chơi hết những cái ngành này rồi đúng không? Để cater for demands for tourist activities đúng không? Thì làm gì còn ai học science nữa. Sau các nước nghèo và kém phát triển thì thích làm ở trong ngành du lịch hơn, nhanh có tiền. Các nước giàu rồi thì nó bị thừa. Đấy là cái lý do mà bây giờ ít người chọn, đúng không? Một người phân tầng ra nha, nói cho dễ. So here, what about the problems? So the lack of students studying science subjects may not pose any imminent drawback, tức là không có những cái vấn đề ngay trước mắt nào cả. Nhưng but in the long run, it could have a stultifying effect on the economy of a nation and human health. Tức là nó sẽ ảnh hưởng đến cái kinh tế rất là nhiều về lâu về dài. Tại sao lại thế? Research has shown that
productivity can only be improved if innovations are made or new technologies are invented. Tức là nếu mà không có phát triển về cái công nghệ các thứ á, còn lâu mới làm được, đúng không? So advances in science are at the core of inventions and innovations. So the dearth of science majors would perhaps hinder the economic progress of a society. Mọi người phải đưa thêm cái câu trước này vào nhé. Nếu mà đưa thẳng câu sau này vào ấy, thì nó hơi bị cụt, người ta bảo tại sao? Nhưng mà trong đây mình nói đến là các cái sự cải thiện trong science ấy, thì nó là các sự phát triển trong science, nó là cái tâm điểm, cái trọng tâm luôn của inventions và innovations, đúng không? Thì do đó thiếu đi science majors, những cái người mà học ở trong cái science ấy, thì nó sẽ ảnh hưởng luôn đến kinh tế. Đây là cái productivity này, đúng không? Thì ảnh hưởng đến kinh tế thôi. Đó, nó phải refer lên trên nha. Furthermore, humans are still suffering from countless health problems that are presently incurable, không chữa khỏi được đâu. And we can only hope that scientific breakthroughs can be made to solve them, đúng không? Chỉ có như kiểu phát triển về kinh tế, phát triển về khoa học thì mới có thể giúp mình solve được những cái health problems như vậy thôi. Thì cái điều này có nghĩa là gì, đúng không? The move away, đây là mình discuss thêm một câu này. The move away from science education would prolong the suffering of ill people. Kết quả xa hơn thì thiếu mất những người học thì cái công nghệ các thứ mang lại nó sẽ chậm hơn, đúng không? Thì nó sẽ làm kéo dài cái suffering of ill people and increase the number of deaths resulting from those health issues. Thì đây là những cái ảnh hưởng lớn này, ảnh hưởng đến cái việc đấy chính là làm mọi người suffer nhiều hơn, xong là chết nhiều hơn, hoặc là ảnh hưởng đến cả kinh tế nữa, thì ảnh hưởng đến xã hội thôi, đúng không? So in conclusion, the tendency among young people to choose other areas of knowledge rather than science can be ascribed đổ cho này, the higher level of competition within the field, cái sự cạnh tranh ở trong cái field, chính cái field đấy, in developed countries, and more attractive jobs opportunities in developing countries. Có những cái job opportunities khác nó xịn hơn, đúng không? This development is deeply troubling as it would fail to enhance people's well-being, nhiều người chết đó, and stultify economic growth in the long run. Tức là in the long run, mọi người nhớ là in the long run, in the future đó. Thì xa hơn nữa thì nó ảnh hưởng đến cái việc phát triển kinh tế lâu dài, đúng không? So that's it. So mọi người nhớ khi mình nói về cái problems thì mình nên đưa ra kết quả xa hơn, đúng không? Discuss thêm vào nó. Còn cái ở bên này thì do mình chưa hoàn thiện được cái lý do ấy, thành ra khi mình đưa ra cái vấn đề ấy, nó chưa được sâu, thành ra mình chưa lấy cái ví dụ ở đây, mình giải thích kỹ hơn. Như bài hôm trước mình nói chính là cái causes, cứ causes lấy ví dụ là dễ nhất, đúng không? Đương nhiên khi đến đây rồi, tức là nó abundance rồi ấy, thì mọi người lấy ví dụ kiểu so for example in the US, cái gì đó mọi người lấy là như kiểu cứ 10 người học science ra thì chỉ có 3 người 4 người được làm việc trong cái ngành đấy mà thôi, bởi vì cái cạnh tranh rất là lớn, đúng không? Mình có thể lấy ra ví dụ kiểu như vậy để support cho ở trên, không sao nhé, điểm vẫn cao bình thường. Nhưng mình muốn đưa thêm cái này vào để như kiểu làm sao cho người ta hiểu rõ là nó rất là competitive ấy, fiercely competitive. Thực ra cái fiercely competitive này nó giống như cái việc là 10 người chỉ có 3 người có việc, đúng không? Gần như không khác gì nhau cả. Nên cái câu này của mình nó sẽ giúp cho người đọc người ta thấy được, ok, fiercely competitive, ok, thì nó sẽ discourage youngsters from choosing to study it. Còn mọi người cho example ở đây không sao cả, được chưa? Cứ lấy xong example, số này mọi người có thể lấy for example Việt Nam ở đấy, đúng không? Thì nó sẽ attracted rất là nhiều người và rất là ít người lựa chọn học science, lấy luôn của người Việt Nam là chẳng sao cả, ok. Nên nó vẫn sẽ work như cái cách như hôm trước mình dạy trong cái phần causes solutions, ok, không khác gì cả. So basically đây gần như là hết các dạng rồi, còn hai dạng nữa thì phải. Thì chốt lại, đấy là với cái mở bài mọi người có thể lựa chọn là nói chung như này, hoặc mọi người có thể đi sâu vào như này, đúng không? Kết luận thì nên tóm tắt lại tất cả các thứ mình đã nói trên hai khổ thân bài, ok. Cool, that's it. So bye guys.